Tôi nghĩ là người đọc không cần biết tên tuổi của tôi làm gì, nên xin được ghi là vô danh. Tôi không định kiếm tiền bằng cuốn sách này, nên xin gửi cho các cơ quan thiện nguyện bán và lấy tiền gây quỹ cho họ. Tác giả vô danh. Sách Bí mật của Phan Thiên Ân, người giàu nhất thế giới. Lời tựa: tôi nhớ một buổi tối đàm đạo với một người trẻ tuổi về giá trị của đồng tiền. Giọng cô ta hăng say. Có những thứ mà đồng tiền không thể mua được. Tôi cười đùa: đồng ý, nhưng đó là những thứ mà tôi không cần. Nói vậy nhưng trong thâm tâm tôi vẫn thông cảm cái băn khoăn của tuổi mới lớn về tiền bạc. Tôi đã lớn lên với câu kinh thánh như: người giàu mà lên được thiên đường còn khó hơn con lạc đà chui qua lỗ kim. Hay những lời nói được ghi là danh ngôn như: không có tài sản lớn lao nào mà không thu nhập bằng tội ác. Rồi những so sánh chế giễu về những tên trọc phú với kẻ thanh bần. Lớn lên, ra đời, sau bao nhiêu bài học về tủi nhục, nghèo hèn, thua kém và thất bại, tôi bắt đầu biết kính trọng giá trị của đồng tiền. Tôi không biết cái nghèo có mang lại hạnh phúc hay nhân cách cho ta không, nhưng tôi thấy người ta đã nhân danh cái nghèo để bào chữa cho bao nhiêu tội ác, từ đấu tranh giai cấp cho đến trộm cướp, lừa gạt. Nhưng từ kính trọng đồng tiền đến thờ phụng nó lại là một thái cực, bao người đã lầm lỗi. Chính tôi cũng đã bỏ mất bao thời gian để tìm cách làm giàu kiểu gia tốc của Mỹ, kiểu fast food, something for nothing, get rich quick. Lại thêm một lô những bài học, các triết lý nhân quả của nhà Phật mà tôi đã bỏ quên luôn luôn hiện diện. Muốn có trái ăn phải biết trồng cây. Đồng tiền chỉ là những trái quả tạo thành từ hạt giống, công sức và thời gian của mình. Không chịu bỏ gỗ vào lò sưởi mà ngồi đợi hơi nóng thì cái đợi chờ phải là thiên thu. Sau những bước vấp đó, tôi bắt đầu đi trong vững vàng. Xã hội và sở thuế bắt đầu sắp tôi vào danh sách những người giàu có. Có tiền, tôi thấy mình rộng lượng hơn, thương và kính trọng tha nhân hơn. Nhưng trên hết, tôi thương và kính trọng tôi hơn. Những mặc cảm với những người dân đã đô hộ chúng ta như người Mỹ, người Nhật, người Tàu, người Pháp đã biến mất. Tôi viết cuốn sách này để kỷ niệm ngày tôi thoát xác, bay cao với thế giới. Tôi viết cho tôi hơn là cho bất cứ ai. Cuốn sách như cuốn nhật ký, giữ gìn ở một góc tối nào trong đống sách vở, tài liệu thu gom từ bao năm đi và sống. Trong một buổi tối ở khách sạn Metropole ở Hà Nội, làm tôi thay đổi ý định. Tôi đến Việt Nam với một phái đoàn đầu tư của một công ty lớn của Mỹ. Tên chủ tịch chiếm một phòng lớn nhất, gọi là phòng Presidential Suite. Tôi chỉ ở một phòng Unital Suite. Tiền phòng chỉ có $420 mỗi ngày, nhưng cũng bằng tiền lương nguyên một năm của một kỹ sư trẻ ở xứ mình. Tối đó, sau một ngày họp hành mệt nghỉ, tên chủ tịch Mỹ kéo tôi xuống bar, ngồi uống rượu nghe hắn đánh dương cầm, nghêu ngao bài hát My World. Xung quanh cả bọn điếu đóm lăng xăng hát theo, kể cả những tên không ở trong phái đoàn. Tôi nhìn quanh, tất cả đều là ngoại quốc, trừ những anh bồi bàn. Tôi thấy thật cô đơn trong cái ồn ào, trong cái tráng lệ tuyệt mỹ của một khách sạn 5 sao. Tôi thèm muốn bóng dáng của người Việt, mong có thêm những bạn đồng hành cùng quê hương cho tôi khỏi thấy mình vong thân ngay trên xứ sở của mình. Tôi cho in lại cuốn sách này để mong những người Việt đi sau tránh những lỗi lầm và thu ngắn cuộc hành trình để gia nhập cộng đồng thế giới với niềm hãnh diện và trong sự kính nể của những người ngoại quốc. Tôi nghĩ là người đọc không cần biết tên tuổi của tôi làm gì, nên xin được ghi là vô danh. Tôi không định kiếm tiền bằng cuốn sách này, nên xin gửi cho các cơ quan thiện nguyện bán và lấy tiền gây quỹ cho họ. Ai không có phương tiện mua, thư về nhà xuất bản, chúng tôi sẽ gửi tặng. Tôi cũng không giữ bản quyền. Ai nghĩ là điều gì trong cuốn sách có lợi, xin tự trích dịch hay là xuất bản lại. Nếu có lòng, xin mua thêm nhiều cuốn gửi tặng bạn bè. Và lại, sau 5.000 năm văn hiến của nhân loại, không có tư tưởng ý kiến nào là mới lạ. Mọi dòng chữ trong cuốn sách này chỉ là một góp nhặt bắt chước từ nhiều nơi. Lời chót tôi xin thưa với những người bạn trẻ là đừng bao giờ nghĩ rằng đồng tiền sẽ giải quyết được mọi việc. Tuy không quên những lợi ích do đồng tiền mang lại, nhưng tôi cũng không bao giờ quên những phúc lộc không cần đến tiền. Tôi có một bộ áo vest rất đẹp để trong tủ,
Chiếc áo này hơi lạ là không có túi. Tôi đã lấy dao cạo hết túi áo ra rồi. Đây là bộ áo cuối cùng tôi sẽ mặc khi chết. Nó nhắc nhở tôi rằng khi nằm xuống, tôi không cần bất cứ một túi đựng cho bất cứ đồ vật gì. Cho nên khi có người hỏi tôi tại sao trong công việc làm ăn tôi cứ thích cho free, miễn phí nhiều thứ sản phẩm, nhiều dịch vụ, tại sao tôi không có vẻ gắn bó gì lắm với tiền bạc, tôi đã cười và nói, khi bạn không cần phải hỏi điều đó, bạn sẽ có câu trả lời. Mong bạn lên đường, khi đi là sẽ đến.